thì sẽ có xe đấy. Phải cái đứa thân cầu lồng này. Bố con biết đấy. Đâu có đi ô tô nữa. Giờ chưa có gì. Có sao? Đi qua cái đoạn mà chiếu lên đấy. Đoạn đấy hay. Qua mình chạy bây giờ. Hôm qua như thế không? Lên đấy.